Diệu cúi đầu nhìn, trên mặt ca cơ ngào ngạt son phấn, dung nhan tú lệ, nhưng có Giang Tiểu Lâu ở đây, những người khác đều trở thành gà mái. Hắn đẩy ca cơ ra, bưng ly rượu đi tới trước mặt Giang Tiểu Lâu, muốn nói chuyện với nàng, nhưng lại bị Vương Hạc cố ý, vung tay hất đổ ly rượu. Giang Tiểu Lâu cầm ly rượu của mình lên đưa cho hắn. Chờ cho rượu vào trong bụng, Lưu Diệu mới nhớ tới ly rượu này đã được Giang Tiểu Lâu dùng qua, trong lòng lại dạo dực, lén lút nhìn nàng. Biết nàng hay vẽ hoa lan, Thẩm Trường An trăm phương ngàn kế, dùng số tiền lớn mua được một chậu mặc lan cực phẩm, tặng cho Giang Tiểu Lâu. Vương Hạc không cam lòng yếu thế, vì muốn lấy lòng nàng, hắn đã mời tất cả thợ bạc trong thành, làm ngày làm đêm, tiêu phí hết 2.000 lượng bạc, mới làm ra được 100 con lật đật. Vương Hạc từ xưa đến nay theo đùa nữ nhân rất nhiều, nhưng chưa từng thấy hắn nghiêm túc như vậy. Giang Tiểu Lâu ánh mắt trong sáng, lặng im ngồi đó như một tiên nhân. Quốc sắc thiên hương là nơi cực kỳ ô uế, lại sinh ra được nhân vật giống như Phượng Hoàng, thật khiến người ta kinh ngạc. Giang Tiểu Lâu thân mật với Vương Hạc như vậy, khiến mọi người vô cùng hâm mộ. Vị đào yêu cô nương này, từ khi tới Quốc sắc thiên hương, 3 ngày biểu diễn một lần, cũng chỉ gầy đàn ca hát mà thôi. Nếu không phải là khách quen thì sẽ không ngồi cùng vào bàn tiệc. Khắp nơi đều nhìn chăm chăm nàng, tư thế giằng co vẫn luôn cân bằng. Bây giờ chủ đề đánh cược nóng hổi nhất chính là ai có thể trở thành người khách đầu tiên của nàng. Lưu Diệu càng nhìn càng thiếu kiên nhẫn, lập tức đứng dậy. Thẩm Trường An liếc mắt nhìn hắn. Sao vậy? Lưu công tử có lễ vật hay sao? Tất cả mọi người đều nhìn về phía Lưu Diệu, cái nhìn đầy sự khinh miệt. Lưu Diệu sắc mặt trở nên đỏ chót, dù da mặt hắn dày, cũng cảm thấy bị sỉ nhục tới mức không còn trốn dung thân. Ai nói ta không mang lễ vật đến? Đào yêu tiểu thư, nàng hãy nhìn cho kỹ. Lưu Diệu thay đổi bộ dạng tức giận lúc nãy, ngồi một chỗ bình yên chờ đợi. Rất nhanh mọi người nhìn thấy 8 tên hộ vệ khiêng 8 cái dương lớn. Ai cũng hết sức tò mò. Lưu Diệu không kìm nén được sự đắc ý, ra lệnh cho hộ vệ mang mấy cái dương lên đỉnh tháp của Lang Gia Tự. Một lát sau, trên trời tựa hồ có thứ gì đó rơi xuống. Một ca cơ theo bản năng đưa tay lên phất. Nhìn kỹ lại, đột nhiên hét lên. Ôi trời ơi, có mưa vàng. Tất cả mọi người đều ngửa mặt lên, nhìn chăm chú vào không trung. Trên đỉnh tháp cao cao, có vô số miếng vàng nhẹ nhàng bay lượn, không ngừng từ trên cao rơi xuống. Các công tử phú quý không ngờ, Lưu Diệu lại làm ra chuyện điên cuồng như thế. Tất cả đều trợn mắt há mồm. Các ca cơ không thể kiềm chế được, không để ý hình tượng mà nằm rạp trên đất, có người còn leo cả lên cây để tranh giành cướp đoạt. Lưu Diệu đứng trên đỉnh tháp, cười ha hả, tiếng cười cực kỳ đắc ý càn rỡ. Hắn thắng rồi, đại thắng, thắng một cách điên cuồng. Một mảng phồn hoa gấm vóc, người người đều chấn động, chỉ có Ngô Tử Đô chú ý nét mặt Giang Tiểu Lâu. Nàng chỉ mỉm cười đứng nhìn, như đang thưởng thức hoa tuyết, không kinh ngạc cũng không hâm mộ, dị thường bình tĩnh. Lưu Diệu từ tháp cao đi xuống. Vương công tử, lễ vật của ta so với ngươi thì như thế nào? Sắc mặt Vương Hạc hết sức khó coi, Lưu Diệu sỉ nhục Vương Hạc đến mức không còn trốn dung thân. Đúng lúc đang dương dương tự đắc, lại nhìn thấy Giang Tiểu Lâu đứng lên mời Vương Hạc đánh cờ. Nàng chủ động mời người khác đánh cờ sao? Tất cả mọi người đều kinh ngạc, thậm chí ngay cả bản thân Vương Hạc cũng ngẩn ngơ. Hắn vô cùng vui sướng, gật đầu lia lịa. Những người khác cũng theo chân bọn họ, chen chúc nhau rời đi. Từ đầu đến cuối, Giang Tiểu Lâu đều không nhìn đến Lưu Diệu. Lưu Diệu đứng ở đó, sảng khoái lúc nãy đã tan thành mây khói, chỉ còn lại ngập trời tức giận. 3 ngày sau, Lưu Diệu lại tới Quốc sắc thiên hương. Trong phòng, những cô nương nổi tiếng của Quốc sắc thiên hương đều đang ngồi ở đó, phồn hoa mê người, hương diễm khắp nơi. Lưu Diệu tìm kiếm Giang Tiểu Lâu trong số các nữ tử xinh đẹp đó. Đôi mắt dính chặt lên người Giang Tiểu Lâu, nhìn không chớp mắt. Trên sân khấu và dưới sân khấu, Giang Tiểu Lâu như hai người khác nhau, lúc khiêu vũ thì tuyệt đỉnh phong lưu, lúc xuống đài thì cực kỳ nhàn tĩnh, ai cũng bị đôi mắt nàng làm cho mê hoặc. Những công tử đang ngồi ở đây đều xuất thân hào môn, vung tiền như rác. Thẩm Trường An nhìn thấy Lưu Diệu, lập tức nở nụ cười. Lưu công tử cũng đến chơi một ván đi.
Lần trước Lưu Diệu vì muốn xả giận, xài hết 5.000 lượng bạc. Số tiền này không phải của hắn. Hắn theo bản năng muốn rút lui, nhưng Ngô Tử Đô đã cười khẽ. Ba người bọn họ là bạn tốt, giờ khắc này một đáp một sướng. Rõ ràng là đang sỉ nhục Lưu Diệu. Lưu Diệu lập tức đi tới. Giang Tiểu Lâu nghiêng người nói chuyện với Vương Hạc, không chú ý đến bên này. Lưu Diệu không khỏi tức giận, đặt cược 500 lượng. Giang Tiểu Lâu cười không nói. Ngoài dự đoán của mọi người chính là Lưu Diệu lại là cao thủ mã điếu. Sau khi ngồi xuống đã chém giết khắp nơi, trận thứ nhất toàn thắng. Trên mặt hắn khó nén được vẻ đắc ý. Trận thứ hai hắn lại thắng, nụ cười trên mặt vô cùng tùy tiện, vừa cười vừa không tự chủ được nhìn chằm chằm Giang Tiểu Lâu. Thẩm Trường An đánh thua, sắc mặt vô cùng khó coi. Giang Tiểu Lâu lại ngỏ ý muốn thay hắn xuất mã. Lưu Diệu cười gằn. Sau khi Giang Tiểu Lâu ngồi xuống, tiếp theo trận thứ ba, Lưu Diệu lại thắng. Trong lòng cảm thấy vô cùng thỏa mãn, nhưng mà từ ván thứ tư, Lưu Diệu thua liền 3 ván, thua đúng 1.000 lượng. Người hầu phía sau lưng Lưu Diệu, sắc mặt khó coi, thấp giọng khuyên nhủ. Giang Tiểu Lâu nhìn Lưu Diệu một chút, bộ dáng cười cợt. Ván tiếp theo, Lưu Diệu đang từ từ đổi vận, cũng thắng được vài lượt cờ. Trong lòng hắn vừa mới yên ổn lại một chút, nhưng ván tiếp theo, hắn lại bắt đầu xuống dốc, không bao lâu đã thua sạch sành xanh. Giang Tiểu Lâu cháo bài, động tác thanh thoát nhẹ nhàng, như nước chảy mây trôi, không nhìn ra một kẽ hở. Trò mã điếu này từ năm 3 tuổi, nàng đã ngồi trong lòng phụ thân mà học, xưa nay vô cùng thành thạo. Lưu Diệu đánh cũng không tệ, nhưng kỹ thuật của hắn không thể nào bì nổi Giang Tiểu Lâu. Lưu Diệu theo bản năng muốn đứng lên, lại bị Thẩm Trường An đè lại. Nếu hôm nay lâm trận bỏ chạy, cả đời này hắn cũng đừng mong ngẩng cao đầu ở kinh thành. Hắn miễn cưỡng chống đỡ, trong tay nắm một quân bài, xoay tới xoay lui không ngừng, phải cân nhắc 7-8 lần mới dám đặt xuống. Số tiền kia toàn bộ đều không phải của hắn, nếu không thể thắng lại, vậy thì đời này hắn đừng mong quay về gặp đại tỷ. Giang Tiểu Lâu lẳng lặng nhìn về mặt Lưu Diệu, che lại sự lạnh lùng chế giễu trong đáy mắt, cầm một quân bài trong tay ném ra ngoài. Đông Phong. Cả phòng yên lặng như tờ, mồ hôi trên đầu Lưu Diệu càng nhiều, hắn bỗng nhiên đứng lên, vẻ mặt giận dữ. Giang Tiểu Lâu, nàng dám phá bài. Thẩm Trường An cười lạnh, dám chơi dám chịu, ở đây có bao nhiêu con mắt như vậy, ngươi cho rằng người khác đều bị mù hay sao? Lưu Diệu tức đến không kiềm chế được, sắc mặt đỏ bừng. Thấy đối phương đã rơi vào bẫy, Giang Tiểu Lâu nhẹ nhàng mỉm cười. Đánh bài thật vô vị, hay là lại đánh cờ đi? Vậy mà nàng lại từ bỏ cơ hội dìm chết Lưu Diệu. Vương Hạc sớm đã mê mẩn Giang Tiểu Lâu đến thần hồn điên đảo. Giáo huấn Lưu Diệu chỉ là chuyện nhỏ, làm sao hắn bận tâm cho được. Lưu Diệu thở phào nhẹ nhõm, mới phát hiện toàn thân đã ướt đẫm mồ hôi. Giang Tiểu Lâu đi ngang qua bên người hắn, nhẹ nhàng liếc hắn một cái. Chỉ một cái nhìn khiến cho trái tim đã rơi xuống vực của Lưu Diệu lại bay lên tận mây xanh. Ngô Tử Đô lặng lẽ đến gần, thấp giọng cười nói. Trước khi mèo cắn chết chuột, đều muốn chơi đùa một chút. Hôm nay Đào yêu tiểu thư, chơi có vui không? Giang Tiểu Lâu cười tùm tìm. Ngô công tử xem có thấy thú vị hay không? Ngô Tử Đô sững sờ. Thú vị, quả thực rất thú vị. Đánh bạc là thứ rất dễ khiến người ta mê mẩn. Giang Tiểu Lâu đánh bạc chỉ có một mục đích, dẫn cá cắn câu. Nàng biết tài sản riêng của Lưu Hiên đều giao hết cho Lưu Diệu. Đối phương có khoảng 3 vạn lượng, nàng chiếu theo số lượng đó, sắp xếp thành kế hoạch 1 tháng. Dụ hắn chơi những ván bài khác nhau, mỗi một ván, tiền cược đều phải vượt hơn 3.000 lượng. Từ đầu tới cuối, Giang Tiểu Lâu đều chỉ ngồi bên cạnh, cười xem bọn họ đánh bài. Nàng nói cho Vương Hạc biết làm sao khống chế được tiền đánh bạc. Từ khi có Giang Tiểu Lâu, trong vòng nửa tháng ngắn ngủi, hắn chỉ thắng chứ không hề thua. Lưu Diệu thì hoàn toàn ngược lại, đánh mã điếu, khiến cho máu huyết cả người hắn sôi sùng sục, càng lún càng sâu. Bất giác hắn đã thua hết 3 vạn lượng cho những ván bài, hơn nữa vẫn đang không ngừng thua. Cuối cùng hắn chỉ có thể ký tên, điểm chỉ vay nợ, hoàn toàn không có tiền để chi trả. Lưu Diệu là người rất sáng suốt, nhưng một người khôn khéo như vậy, trong 1 tháng ngắn ngủi đã biến thành dáng vẻ điên cuồng đến cực điểm.
Ngô Tử Đô nhìn chăm chú vào Giang Tiểu Lâu. Lưu Diệu đã bị biến thành một con ma cờ bạc, mỗi lần đều sẽ thắng được một chút, sau đó hắn sẽ càng tăng tiền cược lên để đánh tiếp, cuối cùng thua sạch sẽ. Ngô Tử Đô cảm thấy có người đang nhìn thấu tâm tư của Lưu Diệu, bố trí một cái bẫy cho hắn nhảy vào. Ngô Tử Đô hạ xuống một quân cờ, nhướng cao lông mày. Ta không thích người khác lợi dụng bằng hữu của ta. Giang Tiểu Lâu biết rõ ràng hắn đang nói tới ai. Tiền làm con lật đật đã thắng lại gấp 10. Ngô Tử Đô nhất thời kinh ngạc, không nói nên lời. Giang Tiểu Lâu âm sắc lạnh lạnh, không mang theo nửa phần trần tục, ngón tay tinh tế hạ xuống một quân cờ. Ngô công tử, ta thắng rồi. Ngô Tử Đô nhìn bàn cờ, lại nhìn sang Giang Tiểu Lâu, không nhịn được hơi nhướng mày. Giang Tiểu Lâu dạy Vương Hạc làm sao khống chế tâm tính của mình, mặc dù nắm chắc là sẽ thắng, cũng không thể vì thắng lợi tạm thời mà mất đi lý trí. Cho nên Vương Hạc không hề tổn thất, Giang Tiểu Lâu cũng không biến hắn trở thành con bạc. Quốc sắc thiên hương không có hại, Giang Tiểu Lâu càng không có. Nàng hoàn toàn không can hệ, có lúc thậm chí còn không xuất hiện. Con bạc một khi đã bị dụ dỗ, bất kể nguyên nhân dụ dỗ trước kia có còn hay không, hắn cũng đã mất đi bản tính, lao về phía trước, như điên như cuồng. Người phát điên vì bài bạc chỉ có một mình Lưu Diệu. Vài ngày nữa chủ nợ đến gõ cửa, e rằng hắn sẽ bị Lưu Ngự Sử đánh đến gãy chân. Đánh gãy chân, đó chỉ là cách nói nhẹ nhàng thôi. Số tiền mà Lưu Diệu thua lần này cũng đủ tiêu tốn hết nửa gia tài của Lưu Ngự Sử. Ngô Tử Đô lại nhìn Giang Tiểu Lâu, chỉ cảm thấy dưới ánh nến, gương mặt làm người ta kinh diễm, lại mang theo mấy phần tà khí. Ngô Tử Đô cũng rất yêu thích dung mạo cùng kỹ thuật nhảy múa của nàng, thậm chí lời nói phong độ đều làm người ta mê mẩn, có thể nói là chưa từng thích người nào như vậy. Nhưng hắn vẫn vô cùng cảnh giác, một nữ tử nhu nhược như nàng, chỉ trong vài ngày ngắn ngủi đã khiến người ta táng ra bại sản, lại không thể mò ra được chút can hệ nào. Từ đầu tới cuối, nàng chỉ mỉm cười ngồi một bên, nhìn Lưu Diệu vui vẻ, nhảy vào vực sâu vạn trượng. Nữ nhân như vậy, vốn nên tránh xa mới là thượng sách, nhưng nàng lại giống như thuốc phiện, muốn ngừng mà ngừng không nổi. Ngô Tử Đô thực sự muốn có được nàng. Tiểu Điệp lặng lẽ nhìn Giang Tiểu Lâu, rồi lại nhút nhát cúi đầu. Ngô Tử Đô nhất định cho rằng nàng có tâm tư độc ác, nhưng hắn làm sao biết để sống sót nàng đã phải chịu những gì. Tần gia, mỗi một người đều không bằng cầm thú. Khi bọn chúng ăn no mặc ấm, sung sướng hưởng thụ 10 vạn đồ cưới của nàng, có từng nghĩ tới nàng hay không? Không có bất cứ ai nghĩ đến nàng, không có ai chịu buông tha cho nàng. Mỗi người đều phải trả giá cho hành động của chính mình. Giết người không thấy máu thì có gì là khó. Chỉ tiếc, Ngô Tử Đô đã đoán sai. Cái mà Giang Tiểu Lâu nàng muốn không phải là tiền, mà là mạng của Lưu Diệu. 3 ngày sau chủ nợ tới cửa, Lưu Thành Sơn không ngờ mình vừa mới viết sớ kết tội Hoài Nam Vương dung túng con trai, hành hung người khác. Quay đầu lại, con trai đã cho hắn một bạt tai thật đau. Hắn cắn răng trả hết tiền nợ, đánh Lưu Diệu 30 gậy. Lưu Yên vừa nghe thấy tài sản riêng của mình giao cho đệ quản lý đã bị thua sạch, nhất thời tức giận đến ngất xỉu. Lưu Diệu bị nhốt nửa tháng, suy nghĩ đi suy nghĩ lại đều cảm thấy không đúng. Tất cả dường như đều không liên quan đến Giang Tiểu Lâu, nhưng mọi thứ đều bắt đầu từ nàng. Hắn tìm mọi cách thoát ra khỏi phủ, đi tìm Giang Tiểu Lâu. Đôi mắt tràn ngập dáng vẻ độc ác âm hiểm. Tiện nhân kia rõ ràng là đang ở trong bóng tối, đổ thêm dầu vào lửa, gây nên sóng gió. Nếu như không có nàng, hắn sẽ không chìm sâu vào trong cờ bạc. Được lắm, ngươi bất nhân, đừng trách ta bất nghĩa. Dù sao ta cũng không được sống yên ổn, lấy mạng của ngươi, xem như chút được cơn giận này. Đôi mắt hắn đỏ lên như máu, gương mặt tuấn tú càng ngày càng trở nên dữ tợn. Nghe tiếng cười của Giang Tiểu Lâu, Lưu Diệu giận đến nghiến răng kèn kẹt. Cười đi, cười nữa đi. Giang Tiểu Lâu, xem ta có hủy đi xương cốt của ngươi hay không?